Bố con chính hãng của mấy cái cọ Robin 411 về hàng lại con ha. Cái mã này là mã NB411 nè con. Đó, có cái mã vạch rồi rõ ràng. Cái hàng chính hãng thì bà con yên tâm về chất lượng rồi, cầm chắc nịch ra. Đây mình tháo cho bà con xem nha. Có cái bao bì Robin ha. Rồi bên trong nè, nhìn chất tây đã nó có cái pha kẽm nha bà con, để bà con thấy ánh sáng không? Lẽ lẽ là nó pha kẽm tăng cái độ ma sát hơn cho cái mấy cái cọ bà con ha. Nó có dập nổi cái chữ Robin trên cái bô côn luôn nè, đó, bà con xem. Cái chất lượng và tại vì hàng ring mà, hàng theo máy nó rất là chất lượng nha bà con.